MD Vietnamese Walk of Honor, the 1st of February 2021 Truth Vietnamese street name at Houston has been taken down. Where is DB Hubert Vo? Now City of Houston called Vietnamese Walk of Honor signed. Vietnamese street name is being taken down on Bellaire Boulevard for good. MD Vietnam Walk of Honor 2 tháng 1 năm 2021 sự thật tên đường Việt Nam tại Houston đã bị gỡ xuống. DB Hubert Vo đâu? Nay thành phố Houston gọi là Vietnamese Walk of Honor đã được ký tên. Tên đường Việt Nam đang được gỡ bỏ trên Bellaire Boulevard cho tốt.